Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh sẽ giới thiệu món cua nhồi thịt, là món ăn tinh hoa kết hợp hoàn hảo giữa vẻ ngoài sang trọng và hương vị tuyệt vời. Cách làm: chuẩn bị nguyên liệu: cua biển tươi 3 con khoảng 1,1 kg, thịt heo xay 250 g, tôm tươi 200 g, nấm mèo 1 nhĩ, 4 tai lớn, bún tàu, miến dong 1 bó nhỏ, trứng gà 2 quả, hành tây 1 củ, hành tím, tỏi 4 củ, rau ngò rí, xà lách tùy ý. Gia vị: nước mắm, đường, hạt nêm, tiêu xay, dầu ăn. Các bước thực hiện: cua mua về rửa sạch, dùng dao nhọn đâm vào yếm để cua ngừng cử động. Đem cua đi hấp chín khoảng 15 phút. Sau khi cua nguội, tách riêng phần mai và thân cua. Gỡ thịt cua ở phần thân và càng cua giữ lại gạch cua để riêng. Rửa sạch các mai cua để chuẩn bị nhồi. Tôm tươi bóc vỏ, bỏ đầu, rút chỉ để băm nhỏ. Nấm mèo, bún tàu ngâm đợi, rửa sạch, cắt sợi hoặc băm nhỏ. Hành tây bóc vỏ, băm nhỏ. Cho thịt heo xay, tôm băm, thịt cua gỡ, nấm mèo, bún tàu, trứng gà và hành tây vào một tô lớn. Nêm gia vị: 1 muỗng canh nước mắm, 1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1/2 muỗng cà phê tiêu xay. Trộn đều tất cả nguyên liệu và gia vị cho nhân được dẻo và thấm. Vết một lớp dầu ăn mỏng vào bên trong các mai cua đã rửa sạch, rồi nhân vào đầy các mai cua. Dùng muỗng miết nhẹ cho nhân bằng phẳng và chắc. Vết gạch cua lên trên bề mặt nhân để tăng màu sắc và độ béo. Đặt cua đã nhồi vào sình, hấp khoảng 12 phút cho nhân chín hoàn toàn. Trình bày và thưởng thức: trình bày cua nhồi thịt ra đĩa cùng với xà lách, cà chua bi và ngò rí. Món này ngon nhất khi dùng nóng, chấm kèm với tương ớt, sốt mayonnaise hoặc muối tiêu chanh tùy sở thích. Những điều lưu ý: chất lượng cua, chọn cua tươi sống và chắc thịt. Nếu chọn cua gạch, phần gạch sẽ làm nhân béo và có màu đẹp hơn. Trộn nhân: khi trộn nhân, có thể cho thêm một chút dầu ăn vào để nhân được mềm và bóng, không bị khô khi hấp hoặc nướng. Trứng gà: lòng đỏ trứng gà giúp nhân nhồi có màu vàng đẹp mắt sau khi hấp.